Trong video trước, bạn đã thấy cách bạn có thể sử dụng vector hóa để tính toán các dự đoán, các chữ A viết thường cho toàn bộ tập huấn luyện, tất cả cùng một lúc. Trong video này, bạn sẽ thấy cách bạn có thể sử dụng vector hóa để thực hiện các phép tính gradient cho tất cả M mẫu huấn luyện. Một lần nữa, tất cả cùng một lúc. Và sau đó, ở phần cuối của video này, chúng ta sẽ tổng hợp tất cả lại và cho thấy cách bạn có thể có được một cách triển khai rất hiệu quả của hồi quy logistics. Vì vậy, bạn nhớ rằng đối với phép tính gradient, những gì chúng ta đã làm là chúng ta đã tính dg1 cho ví dụ đầu tiên, đó sẽ là A1 trừ Y1, và sau đó dg2 bằng A2 trừ Y2 và cứ như vậy. Vì vậy, và cứ như vậy cho tất cả M ví dụ huấn luyện. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là định nghĩa một biến mới, để viết hoa Z sẽ là dg1, dg2, phải dgm. Một lần nữa, tất cả các biến D viết thường Z được xếp chồng theo chiều ngang. Vì vậy, đây sẽ là một ma trận một nhân M hoặc, một cách khác, một vector hàng M chiều. Bây giờ, hãy nhớ lại rằng, từ slide trước, chúng ta đã tìm ra cách tính viết hoa A, đó là A1 đến AM. Và chúng ta đã định nghĩa viết hoa Y là Y1 đến Im. Cũng được xếp chồng theo chiều ngang. Vì vậy, dựa trên các định nghĩa này, bạn có thể tự mình thấy rằng dg có thể được tính là A trừ Y, bởi vì điều này sẽ bằng A1 trừ Y1. Nó sẽ là phần tử đầu tiên, A2 trừ Y2. Nó sẽ là phần tử thứ hai, và cứ như vậy. Vì vậy, phần tử đầu tiên này, A1 trừ Y1, chính xác là định nghĩa của dg, một phần tử thứ hai chính xác là định nghĩa của dg2, và cứ như vậy. Vì vậy, chỉ với một dòng mã, bạn có thể tính toán tất cả những điều này cùng một lúc. Bây giờ, trong cách triển khai trước, chúng ta đã loại bỏ một vòng lặp for rồi, nhưng chúng ta vẫn có vòng lặp for thứ hai này trên các ví dụ huấn luyện. Vì vậy, chúng ta khởi tạo dw về 0, về vector 0, nhưng sau đó chúng ta vẫn phải lặp qua các ví dụ huấn luyện mà chúng ta có dw cộng bằng x1 nhân, dg1 cho ví dụ huấn luyện đầu tiên, dw cộng bằng x2, dg2 và cứ như vậy. Vì vậy, chúng ta làm điều đó m lần và sau đó, bạn biết đấy, dw chia bằng m, và tương tự cho b, phải, db được khởi tạo là 0, và sau đó db cộng bằng dg1, db cộng bằng dg2, cho đến, bạn biết đấy, dgm, và sau đó db chia bằng m. Vì vậy, đó là những gì chúng ta đã có trong cách triển khai trước. Chúng ta đã loại bỏ một vòng lặp for, vì vậy ít nhất bây giờ, dw là một vector và chúng ta không cập nhật riêng dw1, dw2 và cứ như vậy. Vì vậy, chúng ta đã loại bỏ điều đó rồi, nhưng chúng ta vẫn có một vòng lặp for trên M ví dụ trong tập huấn luyện. Vì vậy, hãy lấy các phép toán này và vector hóa chúng. Đây là những gì chúng ta có thể làm. Sum from I equals 1 through m of dzi, and well, all the dz's are in that row vector. Đối với cách triển khai vector hóa của DB, những gì nó đang làm về cơ bản là tổng hợp tất cả các dg này và sau đó chia cho m. Vì vậy, DB về cơ bản là một phần m tổng từ y bằng 1 đến m của dg y, và trong đó tất cả các dg nằm trong vector hàng đó. Và vì vậy, trong Python, những gì bạn làm là triển khai bạn biết một phần m nhân np.sum của dz phải không? Vì vậy chỉ cần lấy biến này và gọi hàm np.sum trên đó, và điều đó sẽ cung cấp cho bạn db, còn dw thì sao tôi sẽ viết ra các phương trình chính xác bạn có thể xác minh là điều đúng đắn cần làm dw hóa ra là một phần m nhân với ma trận x nhân với dg chuyển vị. Và để hiểu tại sao lại như vậy, điều này bằng một phần m, sau đó ma trận x là x1 đến xm, f phải, được xếp chồng lên nhau trong các cột như vậy, và dg chuyển vị sẽ là dg một xuống đến như vậy.
Và vì vậy, nếu bạn tìm ra ma trận này nhân với vector này hoạt động như thế nào, điều này hóa ra là một phần m nhân với x1 dg, 1 cộng chấm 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 cộng xm dgm. Và vì vậy đây là một vector n nhân 1. Và đây là những gì bạn thực sự có được với dw, bởi vì dw đã lấy những thứ này và cộng chúng lại. Và đó chính xác là những gì phép nhân ma trận vector này đang làm. Và một lần nữa, với một dòng mã, bạn có thể tính dw. Vì vậy, cách triển khai vector hóa của các phép tính đạo hàm chỉ là thế này. Bạn sử dụng dòng này để triển khai db và sử dụng dòng này để triển khai dw. Và lưu ý rằng không có vòng lặp for trên tập huấn luyện. Bây giờ bạn có thể tính toán các cập nhật bạn muốn cho các tham số của mình. Vậy bây giờ hãy tổng hợp tất cả lại thành cách bạn thực sự triển khai hồi quy logistic. Vì vậy, đây là cách triển khai ban đầu, rất không hiệu quả, không được vector hóa của chúng ta nơi. Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta đã làm trong video trước là loại bỏ khối lượng này, phải không? Vì vậy, thay vì lặp qua dw1, dw2, và cứ như vậy, chúng ta đã thay thế điều này bằng một giá trị vector, dw, và chúng ta chỉ nói đây là dw cộng bằng c. Bây giờ là một vector nhân với dgi. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta cũng có thể loại bỏ không chỉ vòng lặp for bên dưới, mà còn loại bỏ cả vòng lặp for này. Vậy đây là cách bạn làm điều đó. Vì vậy, sử dụng những gì chúng ta có từ các slide trước, bạn sẽ nói viết hoa Z bằng v kép chuyển vị x cộng b. Và mã bạn viết là viết hoa Z bằng np chấm v kép chuyển vị x cộng b, và sau đó a bằng sigmoid của viết hoa Z. Vì vậy, bây giờ bạn đã tính toán tất cả những điều này, và tất cả những điều này cho tất cả các giá trị của y. Tiếp theo, trên slide trước, chúng ta đã nói bạn sẽ tính dg bằng viết hoa a trừ viết hoa y. Vì vậy, bây giờ bạn tính toán tất cả những điều này cho tất cả các giá trị của y. Sau đó cuối cùng, dw bằng 1 phần mx dg chuyển vị và db bằng 1 phần m của bạn biết đấy, np chấm sum dg. Vì vậy, bạn vừa thực hiện chuyển xuôi và chuyển ngược. Thực sự tính toán các dự đoán và tính toán các đạo hàm trên tất cả m ví dụ huấn luyện mà không cần sử dụng vòng lặp for. Và vì vậy, cập nhật gradient descent sau đó sẽ là, bạn biết đấy, VF được cập nhật là VF trừ đi tốc độ học tập nhân với dw mà chúng ta vừa tính ở trên, và B được cập nhật là B trừ đi tốc độ học tập nhân với db. Đôi khi nó đặt dấu 2 chấm ở đó để biểu thị như một phép gán. Nhưng tôi đoán tôi đã không hoàn toàn nhất quán với ký hiệu đó. Nhưng với điều này, bạn vừa triển khai một lần lặp duy nhất của gradient descent cho hồi quy logistic. Bây giờ, tôi biết tôi đã nói rằng chúng ta nên loại bỏ các vòng lặp for rõ ràng bất cứ khi nào bạn có thể. Nhưng nếu bạn muốn triển khai nhiều lần lặp của gradient descent, thì bạn vẫn cần một vòng lặp for trên số lần lặp. Vì vậy, nếu bạn muốn có 1.000 lần lặp của gradient descent, bạn vẫn có thể cần một vòng lặp for trên số lần lặp như một vòng lặp for ngoài cùng như thế. Và tôi không nghĩ có cách nào để loại bỏ vòng lặp for đó. Nhưng tôi nghĩ rằng thật tuyệt vời khi bạn có thể triển khai ít nhất một lần lặp của gradient descent mà không cần sử dụng vòng lặp for. Vậy đó, bây giờ bạn đã có một cách triển khai gradient descent được vector hóa cao và hiệu quả cao cho hồi quy logistic. Chỉ có một chi tiết nữa mà tôi muốn nói đến trong video tiếp theo. Đó là trong mô tả của chúng ta ở đây. Tôi đã ám chỉ ngắn gọn đến kỹ thuật này được gọi là broadcasting. Broadcasting hóa ra là một kỹ thuật mà Python và NumPy cho phép bạn sử dụng để làm cho một số phần nhất định trong mã của bạn hiệu quả hơn nhiều. Vì vậy, hãy xem thêm một số chi tiết về broadcasting trong video tiếp theo.